thăm muôn lần, nhà anh miền Tây thẳng cánh cò bay. Bà con dễ thương vô cùng, mùi men tình quê chưa uống mà say. Mình về Đồng Tháp nghe câu hò ơi, chiều vàng giọt nắng cho môi em thêm hồng. Cầu kè lắc lẽo quê hương anh miền Tây, dù nghèo mà vui em nào thương thì về đây. Tình mình xuyên qua bao mái trắng, đời đẹp hơn khi em có anh. Về miền Tây họ nghe mấy câu chờ con nước lớn. Đồng ruộng xanh quanh năm tốt tươi, mùa bội thu ai ai cũng vui. Còn chờ chi em ơi, ra duyên mình mật đám cưới. Người ơi, anh đã thương em rồi, hẹn sang năm tới khi lúa vàng đầy bông. Cầu cao anh sẽ mang qua, hai đứa mình chẳng còn lìa xa. Anh miền Tây thẳng cánh cò bay, bà con dễ thương vô cùng, mùi men tình quê chưa uống mà say. Mình về Đồng Tháp nghe câu hò ơi, chiều vàng giọt nắng cho môi em thêm hồng. Cầu kè lắc lẽo quê hương anh miền Tây, dù nghèo mà vui em nào thương thì về đây. Qua bao mái tranh, đời đẹp hơn khi em có anh. Về miền Tây họ nghe mấy câu chờ con nước lớn. Đồng ruộng xanh quanh năm tốt tươi, mùa bội thu ai ai cũng vui. Còn chờ chi em ơi, ra duyên mình mật đám cưới. Tình mình xuyên qua bao mái tranh, đời đẹp hơn khi em có anh. Về miền Tây họ nghe mấy câu chờ con nước lớn. Đồng ruộng xanh quanh năm tốt tươi, mùa bội thu ai ai cũng vui. Còn chờ chi em ơi, đã duyên mình mừng đám cưới. Xa hoa chịu anh cái tính thiệt thà đám cưới.
cái ghế đang ngóng trông em về. Qua bao mùa xuân em mới lấy chồng được chưa? Anh nhớ hồi đó em nhỏ con vô cùng xíu, mà sao giờ đây em tươi quá chừng gì ta. Em như hoa hậu anh thưa mấy câu để đón em. Đi trên lưng thấu da nấu thành bạch đen. Về nhà mình sống đời mình sống có chi mà cười chê. Chuyện gì mà khó qua đã có anh rồi. Bắt con kiến ở trên lầu cao mang trầu đưa lối. Hứa bên nhau dài lâu ta đắp xây lâu đài cao nè. Có bao nhiêu tiền nông anh mang về em bớt. Chỉ mong sau đời này ta sẽ mãi gần nhau. Phòng 7 đi lên nhảy kết dòng nhạc hương quê để bắt đi chay lên cho nó nảy. Anh ấy cũng bảo tuổi này phú thế đứng đằng xa mà sao lòng khích gạch chạc. Có lẽ là mê mà nếu thích anh là điều em chắc nữa thì mình còn gì đâu mà chê. Xanh chia con nước trôi mình mang hai dòng lỡ khoai anh thì nói tiếng chứ có gì đâu mà lo. Anh thương em mưa nắng dãi dầu mà thương em cực quá nên anh gối đầu sang thưa. Anh thưa mấy cầu đi qua cầu để đón em này. Hát cây cầu nhỏ xíu lắc lư qua mấy nhịp cầu tre nối bên dòng sông. Kiến ở trên lầu cao mang cầu đưa lối. Hứa bên nhau dài lâu ta đắp xây lâu đài cao nè. Có bao nhiêu tiền nông anh mang về em hết. Chỉ mong sau đời này ta sẽ mãi gần nhau. Cầu mong là một đời này ta sẽ có em bên cạnh anh là trên thế gian này không còn đau buồn. Và dù giàu sang nhà lầu này hay mai là thế như có đời thấy thì vẫn chỉ yêu mình em. Chọn cho anh cho nè thương anh
cho phát thật thà. Cầu tre kia mời anh bước qua, ta sẽ chung một nhà. Đợi ngày ta kết duyên thôi, trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng, ta càng chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già, khi đầu bạc thì thôi. Xanh dây cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm. Sống bên nhau thêm mặn nồng, duyên ước hẹn trăm năm. Thời khắc đôi ta sanh duyên vợ chồng, hứa trăm năm ta nghĩa nặng tình sâu. Mình đứng bên nhau sanh đôi trai tài gái sắc, có ai sanh bằng. Ta sẽ chung một nhà, đợi ngày ta kết duyên thôi. Trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng, ta cạn chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già, khi đầu bạc thì thôi. Xanh dây cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm. Sống bên nhau thêm mặn nồng, duyên ước hẹn trăm năm. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
sông sâu người ơi to lớn cứ như trời, nhưng yêu em một đời không phải. Em thương anh quá xa luôn đi, thương anh quá xa luôn đi, thương anh quá xa luôn đi, đi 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 đi. Yeah.
việc là vui, có cô dâu hiền, có chú ghẻ ngoan, hai bên kết tình thông gia, sinh đôi vừa lứa nên duyên vợ chồng. Chờ ngày ra duyên anh sẽ qua ăn rước em về, thưa tiễn mà cho hai chúng ta kết tình phu thê. Cao cầu bàn qua đóng với ta rộn ràng tiếng ca, ngày lần tháng con sẽ phá hồng đưa nàng về dinh. Lớn sông sầu thương anh em chớ lo gì mãi sau, chờ ngày đám cưới đôi mình từ đây ta có nhau, dù mừng xin lễ linh đình lên kiều qua đi rước dâu, rộng ràng tiếng pháo trong làng mừng đón tân lâu, từ nay ta sẽ có nhau bên tấp liêu già. Sông trong hào hứng
Hôm nay có anh trai làng đón cô dâu về trọn tình phu thê. Người khen, người ngó, người mê, trai tài gái sắc đẹp tình lứa đôi. Hôm nay xóm mình đông vui, bìa thư áo mới cập kê đi mừng vui. Hôm nay có đôi mẹ hiền nắm tay dịu dàng với hai cha già quý. Dù quy pháo hoa rộn ràng, múa lân sập sình nhạc tình ngày xuân. Này cô Tư, anh Tám làng trên, sao cô để ảnh đợi mình quá lâu. Hôm nay chúng mình gặp nhau, tình làng nghĩa xóm họ hàng ta hết ly. Là vui ta dẫn lễ trầu cao, đeo nhẫn cưới cùng nhau, ta kết duyên bền lâu. Là vui đôi ta cưới đầu xuân, không những có bìa thư thêm cái bao lì xì. Nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng da sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bọn bè cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương anh chống chèo, còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắm trọn đời ta có nhau. Đầu xuân không những có bìa thư thêm cái bao lì xì. Nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng da sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bọn bè cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương anh chống chèo, còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắm trọn đời ta có nhau. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
lâu lâu mới bón một lần nha, chứ không phải ngày nào cũng bón nha. Bye.
là con gái chưa một lần yêu ai, nhìn về tương lai mà thấy như sông rộng đường dài. Cạnh nhà neo đơn bây em chưa lớn, chịu đôi vai gánh nhọc nhằn. Thầy mẹ thương em, nhớ tim người sẽ duyên, lòng cầu mong em đậu bên cho yên một bóng thuyền. Lứa đôi tình duyên còn chưa lưu luyến, sợ người ta đến em khóc sau bao lời. Trong tình yêu như thế nào, sông sâu là bao, nào đó được đâu, lòng người ta ai biết có dài lâu. Qua bao thời gian sống trong bình an, lỡ yêu người ta gieo trái ngàn, nồng sâu tùy sống làm sao mà trông chưa đổ bên, biết nơi nào đục trong. Rồi người ta đến theo họ hàng đôi bên một ngày nên ngày 27 tháng 10 gia đình cũng có tổ chức đơn lễ du quy cho gái, thì lớn giờ lúc này thì gia đình tổ chức đêm đại giá để cho cháu về nhà chồng. Thầy đi vào phòng dung lễ thì thứ nhất là phần ông bà con bác, hai là ông và bố cô dâu, và nếu muốn tiến độ để cho cháu làm lễ để có về nhà chồng. Còn đó có phần lại mời bà con quả mở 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 tay tay chỉnh cái nắp mở bên hai tay rồi mở ngoài lên đầu trên luôn thưa đây đó đó đi lên đầu trên rồi dân đây thôi rồi uống không ngoại nếu mò được không có bia đầu lâu tay kia ông ngoại ba kia ông ngoại kìa, ba kia nữa chụp hình lắm. Sẵn ông ngoại có coi ra đưa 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 cho cô dâu ông ngoại ơi, ông ngoại ơi tặng cho cháu ngoại luôn ông ngoại ơi. Rồi bây giờ lấy dấu thân bước đi xá ngoại hay xá được không? Điện bà quay bà không? Bà cô dâu ngoại là tấm con cô mất bây giờ bác bà bác qua bà bảy bác bảy cô thư kiếm miếng rộng cho cháu. Chị Bảy ơi, chị đeo giùm luôn chị Bảy. Dạ chị đeo giùm luôn. Ơi cho em thấy chiếc. Dạ dạ cho em thấy chiếc nhẫn với chị. Dạ. Dạ chị Vĩnh Vĩnh giùm em. Ê, em không thấy chiếc nhẫn chị. Dạ. Không thấy chiếc nhẫn chị. Dạ dạ. Dạ.
mặc dù vàng mắt nhưng chị cũng vui chị. Thấy chưa? Rượu này rượu mắt lắm đó nha, không biết làm chị vàng đó. Rồi bây giờ quay ra sáng hay sáng đi. Thấy cô. Sáng hay sáng đi. Sáng hay sáng, sáng hay sáng, tôi giúp chị sáng luôn. Hai chị thấy nhỏ quá ta. Thôi dính dính giùm em chị Sáu ơi. Chị Sáu. Rồi. Rồi chị đeo chị. Rồi chị dính dính nó cho em thấy chút đẳng đi chị. Rồi. Rồi, chị vàng một rồi. Chú chết. Rồi, mày thâu gì nè, gom lại sát đó đi nha, mày ngồi lại. Chưa. Rồi, để rồi, chị Út ơi, chị dĩnh dĩnh dùm em nha chị Út. Cho em thấy cái ly như vậy. Trước này còn tới nước ngoài. Rồi, có vàng chưa, có vàng chưa. Rồi chậm chậm chứ ngàn càng yếu rồi to đây cô mà này bé thôi. Thôi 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 thôi. Bây giờ cái gì cũng nhiều. Bây giờ là gì hai đến nhiều. Rồi cậu hai đến cậu bốn. Tiến tới là miếng đậu cháu là phải. Dạ mời mà chị hai xuống xuống. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
gì đâu đó, còn gì mấy nữa. Đã mẹ. Đủ. Đủ đi giao ra. Bây giờ tới phần cha mẹ không lao mà sinh thành dưỡng dục, 9 tháng công an thì ở đây là cũng làm tròn nhiệm vụ mình, về con dâu cũng làm tròn nhiệm vụ, con gái cũng làm tròn nhiệm vụ của mình, là nó hôm nay để miếng con dụng cho cháu về nhà đồng. Rồi, rớt đầy đầy á Thư ơi. Rớt ba đầy, rớt mẹ. Rồi, chưa, để cho nó dán nhắn rồi anh chích. Rồi, anh ra chích nhận rượu ta phải. Rồi, cho anh bấm cái bàn chính đây, tươi tươi chứ anh chích. Rồi, khoan khoan hơi uống nha. Rồi, chị nhận rượu tay trái ở trong giùm em chị. Rồi. Thư đứng giữa. Rồi, Thư bước vô giữa, nó lên giùm. Nhờ hai anh chị cũng lấy giùm anh Chích Duy Chính ơi. Cảm ơn quá lên. Rồi, anh chị 100%. Rồi, cho nó gì ạ? Cho lại gái là 5 cái giờ á, 24 cai hết. Rồi bây giờ bật cha mẹ nó qua. Rồi tiếp theo là mình anh chị, ai là anh chị cô dâu. Rồi sáng hay sáng một hình. Rồi cô cung tay tròn. Rồi nhìn thẳng trước nhìn Thư ơi. Anh Chính Duy Chính nói trước giùm em. Dạ anh Chính Duy Chính nói trước giùm em. Rồi. Rồi ai là anh chị cô dâu. Ai là anh chị con dâu cũng tiến đến, mặc dù là chuyện phải cũng liếm miếng rượu cho cháu nó mẹ đâu. Em nó làm nãy nó về nhà đâu. Ai Vĩnh Vĩnh giùm anh ơi. Thư ơi, ngó lên giùm Thư ơi. Hai bên kìa, hai bên kìa. Chuyện phải rồi. Chuyện phải rồi. Không có chuyện phải, đâu có chuyện phải. Đâu có chuyện phải, cũng không liếm miếng rượu. Mày nói, cảm ơn yêu. Mình chỉ ngân hàng là lấy quá sao cây chụp phải được. Chỉ là chịu khoảng 5 triệu. Vô cút vô miếng miếng nhuận em đồng lễ gì vậy chồng. Ờ Vĩnh Vĩnh giữ anh hai ơi. Ơi 5 triệu nhưng cũng tươi anh hai ơi. Rồi. Thầy ơi giờ có xin luôn cái view không lại. Rồi tiếp tục ai là anh cùng nhau nữa tiến đến nhà lễ để làm uống miếng miếng nhuận cho cháu làm lễ. Ơi Vĩnh Vĩnh giùm em anh này. Rồi em cảm ơn. Còn nữa không? Còn anh chị nữa không? Ừ tiếng vô. Trăm năm hạnh phúc nha. Sớm sinh quý tử. Rồi, cảm ơn anh. Đây. Khoái không ăn nè. Còn ai là anh chị cô dâu không? Thầy Chính thì do... cung tay cố gắng làm sao mà cho nó tròn tròn vậy thôi. Vừa cúi xuống. Kéo vừa lên. Rồi. Quạt chỉ nó nghe những quạt chốt. Chị Chính là sát sát hơn chút rồi chị Chính.
rồi, chị Chính ơi. Rồi chị chăm chăm luôn chị Chính này, nãy giờ ai cũng chăm chăm chân đó. Muốn gì ổn. Xin thì đứng lại em nha. Rồi con mũi ra. Từ từ giùm em chị Chính ơi. Rồi, cảm ơn. Ngồi buồn một mình đêm la đêm qua, tự nhiên có người vô đứng trước cửa nhà. À thì ra con bà sắp tới lấy chồng. Thiệp hồng trao tặng tay anh đâu có mong, vì anh thương em từ thuở lên mười. Ngày mùa hôm nào thèm thùng nhìn em cười. Ngược chiều dòng sông xưa còn đây hình bóng cô nàng. Tuổi xuân thì bò mơ mộng còn đang gió giang. Sinh ra là để chở che, yêu thương là để bao tràn, lầm đường là để cho ai dẫn dương. Tình yêu của anh trao em từ ông xã em trao, em gọi game để dành, nào ngờ gì một đêm mơ tương tư đánh cả đời. Em sinh ra là để chở che, yêu thương là để bao tràn, lầm đường là để cho ai dẫn dương. Tình yêu của anh trao em từ ông xã em trao, em gọi game để dành, nào ngờ gì một đêm mơ tương tư đánh cả đời. Bồi hồi bia đã ngâm, anh đã thắm hơi mấy say rồi. Nhìn trời nhìn mây, ông bông đồ nô tung cánh bay ngang đời. Người xuất gia bỏ lại tiếng sao trời dời. Hết hôm nay anh không say không về đâu. Hãy nắng hãy nắng hãy dâng ly trà, mừng ngày nàng đã qua. Cùng nhau hòa ca mình góp vui từng ta đừng tưng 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 tưng. Một chàng vỗ tay để cho buổi tiệc hôm nay được tưng bừng hơn được không ạ? À?